Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Xin Chào Cà Phê. Sắp tới ngày 20-21 tháng 6 sẽ là ngày hạn chí. Đây là một ngày dài nhất trong năm ở rất nhiều các quốc gia, đặc biệt là các quốc gia ở Bắc Âu. Và ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn một món cà phê đến từ đất nước xinh đẹp Thụy Điển có tên là Kaffelemonad. Dịch sang tiếng Việt có nghĩa là cà phê nước chanh. Ở đây người ta cho chanh và cà phê là thức uống giải khát mùa hè, uống rất là sảng khoái. Nghe thì có vẻ là lạ, tuy nhiên thì chanh cho vào cà phê thực ra rất là phổ biến, và người ta tin rằng cái vị chanh nó sẽ mang lại cái vị ngọt vốn có của hạt cà phê. Ok, chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu. Chúng ta cần cà phê coldbrew concentrate, chúng ta cần chanh, cần nước tonic và nước syrup, nước đường. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu pha chế. Cái nước cốt chanh này vị rất là tuyệt vời, rất là sảng khoái. Các bạn có thể nghe cái tiếng sủi bọt của nước có ga Tonic kết hợp với nước chanh, cảm giác rất là sảng khoái, rất là refresh, rất là đã. Các bạn có thể thêm sữa hạnh nhân vào món cà phê này nếu mà bạn nào mà muốn cái vị cà phê béo ngậy. Tuy nhiên thì các bạn nên lưu ý là nếu mà bạn cho sữa tươi vào thì nó sẽ bị bón cục, bởi vì nó sẽ kết hợp với nước cốt chanh. Mình hy vọng các bạn thích cái video ngày hôm nay, và các bạn đừng quên nhấn theo dõi kênh của mình để cập nhật những video mới nhất vào sáng thứ Bảy hàng tuần nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.